Kardon Allure Essential, Harman Kardon Onyx 7 ở mức volume là 50%, việc deep khoảng cách tầm 1,5 m. Onyx 7. Tăng volume lên 70%. Allure 7 60% volume. Harman Kardon Allure với Onyx 7 test ở mức volume là 70% indoor.
7. Nhớ à, làm gì đấy đến với anh này. Hỡi em đừng có buồn phiền. Alo, alo, anh thấy em vui cùng ai có biết anh buồn. Alo, nàng ơi đừng nỡ bỏ xa tình. Hỡi